Xin kính chào quý vị. Tháng 1 năm 2023, xuất khẩu tôm Việt Nam đạt 141 triệu đô la, giảm 55% so với cùng kỳ năm 2022. Tháng 1 năm nay, trùng với kỳ nghỉ Tết, nhu cầu thị trường sụt giảm, tôm nguyên liệu khan hiếm nên xuất khẩu tôm vẫn duy trì xu hướng giảm của cuối năm 2022. Xuất khẩu sang các thị trường đồng loạt giảm 2 con số. Nhật Bản là thị trường nhập khẩu tôm lớn nhất của Việt Nam trong tháng đầu năm, chiếm tỷ trọng 20,3%. Xuất khẩu tôm sang Nhật Bản trong tháng 1 năm nay đạt 29 triệu đô la, giảm 47% so với cùng kỳ. Xuất khẩu tôm sang Nhật Bản dự kiến vẫn ổn định trong năm 2023 vì các sản phẩm tôm tinh chế của Việt Nam vẫn có nhu cầu tốt tại thị trường này. Tuy nhiên, thị trường này đòi hỏi các tiêu chuẩn vệ sinh an toàn thực phẩm và bền vững ngày một cao. Bên cạnh đó, hệ thống phân phối hàng hóa tại Nhật Bản phức tạp với nhiều tầng cấp khác nhau và các chức năng riêng biệt. Xuất khẩu tôm sang thị trường lớn thứ hai EU trong tháng 1 năm nay đạt 24 triệu đô la, giảm 55% so với cùng kỳ. Xuất khẩu tôm sang EU năm 2023 không được đánh giá tích cực do tác động của lạm phát và những bất ổn liên quan đến cuộc chiến Nga-Ukraine. Trong bối cảnh cạnh tranh ngày càng mạnh từ các nguồn cung đối thủ như Ecuador, Trung Quốc trên thị trường EU, bên cạnh đa dạng hóa thị trường, doanh nghiệp cần đa dạng hóa cả sản phẩm và chuỗi cung ứng, tập trung nghiên cứu sản xuất những mặt hàng mà thị trường EU cần. Xuất khẩu tôm sang Mỹ trong tháng 1 năm nay đạt 23 triệu đô la, giảm 65% so với cùng kỳ. Nhu cầu nhập khẩu tôm của thị trường Mỹ giảm mạnh do tình trạng dư cung. Giá tôm tại thị trường này cũng đang giảm. Theo dữ liệu của Cơ quan Quản lý Đại dương và Khí quyển Quốc gia Mỹ, nhập khẩu tôm của Mỹ trong tháng 12 năm 2022 chạm mức thấp nhất trong 10 năm. Các nhà chế biến và bán buôn trên thị trường này có thể sẽ mua nhiều tôm đã bóc vỏ và bỏ chỉ lưng thay vì tôm còn vỏ, không đầu, vì mặt hàng này dễ vận chuyển hơn và có trọng lượng nhẹ hơn để giảm chi phí vận chuyển và rút ngắn thời gian chế biến. Nhu cầu nhập khẩu tôm Việt Nam của thị trường Mỹ có thể khá hơn sau quý đầu năm 2023. Đến khoảng tháng 5 khi tồn kho giảm bớt và tình hình kinh tế tích cực hơn. Về tình hình tôm nguyên liệu, giá tôm nguyên liệu đầu năm 2023 có xu hướng tăng. Nguyên nhân là do mới đầu vụ nên sản lượng tôm thu hoạch không nhiều, cộng với nhu cầu tôm nguyên liệu tiêu thụ nội địa tăng mạnh. Để đảm bảo mùa vụ nuôi tôm thành công, các ngành chức năng khuyến cáo bà con nuôi tôm tuân thủ khung lịch thời vụ, đảm bảo thời gian cắt vụ trước khi tiến hành vụ nuôi mới, thả giống đã qua kiểm dịch, chọn mua các sản phẩm vật tư, thức ăn, thuốc phục vụ nuôi có nguồn gốc tin cậy. Cải tạo vệ sinh ao nuôi đúng quy trình kỹ thuật nhằm loại bỏ các mầm bệnh từ vụ nuôi trước. Bố trí xây dựng ao nắng có diện tích ít nhất bằng 30 đến 50% diện tích nuôi để nguồn nước cấp đảm bảo chất lượng trước khi đưa vào ao nuôi. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.